Hello and welcome back to the Trần Hiệu Channel. Trải qua một thời gian dài về những dự án mới, hôm nay Dr. Trần Hiệu sẽ trở lại với bài giảng mà nhiều bệnh nhân mong đợi. Đó chính là bài chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc bệnh nhân sau mổ trĩ. Vì có nhiều bệnh nhân mong đợi bài này hơn nên các bài giảng về giải phẫu hormone trực tràng, về chẩn đoán và điều trị bệnh trĩ sẽ được tôi trình bày sau. Ở cái bài chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc bệnh nhân sau mổ nói chung, tôi đã trình bày khá chi tiết và cụ thể ở những video trước, các bạn vui lòng xem thêm. Tôi không nhắc lại những nội dung đó nữa. Các bạn vui lòng xem lại các phần như là thủ tục hành chính, hồ sơ bệnh án, vân vân. Ở phần này tôi chỉ nói những nội dung chuyên biệt dành cho mổ trĩ. Ở những bệnh viện hiện đại thì cái việc phẫu thuật theo yêu cầu hoặc bệnh viện tư nhân, số lượng bệnh nhân ít, có thể hẹn bệnh nhân mổ trong ngày được, thậm chí là có thể hẹn mổ theo giờ. Đúng là phú quý thì xin lễ nghĩa. Nhưng ở những nơi không đảm bảo được hoặc bệnh nhân có bệnh lý kết hợp thì cái việc chuẩn bị có thể kéo dài cả tuần. Nội dung này tôi đã nói ở những video trước rồi. Ở đây tôi sẽ trình bày cái quy trình chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc sau mổ cho trĩ rò hậu môn mà tôi vẫn áp dụng như sau. Và cái đêm hôm trước mổ thì cái bữa chiều là từ 17 giờ đến 19 giờ bệnh nhân có thể ăn uống bình thường nhưng kiêng các chất kích thích như rượu, chè, cà phê, thuốc lá, vân vân. Và sau bữa chiều thì không nên ăn đồ cứng, chỉ uống nước, không uống sữa được. Và tới 21 giờ bệnh nhân sẽ được thụt tháo một lần, có thể dùng thuốc thụt là Flit INM. Và nếu cơ sở không có thuốc thụt thì thụt bằng nước. Sau khi thụt tháo xong cho tới 24 giờ hoặc 0 giờ thì bệnh nhân có thể uống nước lọc, uống nước đường, vân vân. Nhưng từ 24 giờ cho tới sáng thì bệnh nhân không ăn uống gì thêm. 5 giờ sáng cái hôm mổ thì có thể thụt tháo thêm một lần nữa, đảm bảo việc sạch sẽ trước mổ. Nếu bệnh nhân có bệnh lý tim mạch hoặc viêm các búi trĩ thì việc thụt tháo nên nhẹ nhàng, tránh đau hoặc các biến chứng xảy ra. Nếu như trong ngày mà có nhiều ca mổ thì mổ trĩ do hậu môn thường được xếp mổ cuối cùng. Do đó chúng ta chủ động truyền dịch nuôi dưỡng cho bệnh nhân vì bệnh nhân nhịn ăn nhịn uống. Nếu bệnh nhân lo lắng trước mổ nhiều, đêm trước mổ bồn chồn không ngủ được, hoặc những bệnh nhân có bệnh lý tim mạch như tăng huyết áp thì chúng ta chủ động cho bệnh nhân dùng thuốc an thần như là Serusen đường uống hoặc đường tiêm. Việc cạo lông sẽ được thực hiện trong quá trình mổ sau khi sát trùng xong. Khi đi mổ thì sẽ vô cảm bằng tê tủy sống và sẽ được đặt thông tiểu. Có thể mổ bằng phương pháp là Milligan móc găng hoặc là Whitehead hoặc Longo, tùy thuộc vào mức độ bệnh trĩ. Nội dung này sẽ được tôi nói ở cái chuyên đề chẩn đoán và điều trị bệnh trĩ sau. Sau khi mổ xong sẽ được theo dõi dùng thuốc, sẽ được thay băng hàng ngày. Sau khoảng 5 đến 7 ngày khi bệnh nhân đã ăn uống được, đau ít, đi lại được, đại tiện được và không có biến chứng sau mổ thì sẽ được xuất viện. Tôi nhắc lại một lần nữa những nội dung chung của chuẩn bị bệnh nhân trước mổ và chăm sóc bệnh nhân sau mổ tôi đã trình bày rất chi tiết và cụ thể ở các video trước. Cho nên bài này tôi chỉ nói đến vấn đề chuyên biệt đặc trưng cho phẫu thuật trĩ. Một là sau khi mổ 24 giờ thì chúng ta kiểm tra chức năng liên quan đến cái việc vô cảm, mà cụ thể ở đây đó là gây tê tủy sống. Và các bạn chú ý là nội dung này tôi nói chung cho các phẫu thuật có gây tê tủy sống, ví dụ như là trĩ, giò hậu môn, thoát vị bẹn, vân vân. Và sau này nếu có bài nào liên quan đến chăm sóc bệnh nhân sau mổ có gây tê tủy sống thì nội dung này tôi không nhắc lại nữa. Chúng ta phải kiểm tra các dấu hiệu sinh tồn trong khoảng thời gian 24 giờ sau mổ, kiểm tra mạch, huyết áp, nhiệt độ, hô hấp, ý thức và có thể theo giờ. Các biến chứng có thể xảy ra liên quan đến gây tủy sống đó là tụt huyết áp, dị ứng thuốc tê, đau đầu, buồn nôn và nôn. Bệnh nhân nên nằm đầu ngang với thân mình, có thể vận động chân tay, có thể nghiêng bên này, nghiêng bên kia, nhưng không ngóc đầu dậy, không ngồi dậy, tránh biến chứng đau đầu, tụt huyết áp do vô cảm. Thông tiểu sẽ được rút sau 24 giờ
lúc này thuốc tê đã hết tác dụng và bệnh nhân có thể tiểu tiện tự chủ được. Nếu có tiểu tiện khó sau mổ thì thường là do đặt xông tiểu và sau đó rút thông đi, thì bệnh nhân đi tiểu buốt, đau, làm cho bệnh nhân sợ tiểu. Cần giải thích động viên cho bệnh nhân hiểu rằng tình trạng này sẽ giảm dần và sau đó hết khoảng vài 3 ngày. Không nên lo lắng. Có thể chườm ấm vào vùng hạ vị và việc ngồi và ngâm nước ấm vùng hậu môn có thể giảm được tình trạng này. Ở bệnh nhân có phì đại tiền liệt tuyến như ở người già thì chú ý là có thể đặt thông tiểu lâu hơn, 48 đến 72 giờ. Lúc này tiền liệt tuyến có thể sẽ chèn ép gây bí tiểu. Sau 24 giờ, bệnh nhân có thể ăn uống bình thường được nếu không có các biến chứng sau mổ phải xử trí. Tuy nhiên, nên ăn chế độ làm mềm phân, nhiều chất xơ, uống nhiều nước, và nếu táo bón thì cho uống thêm Dofalac hoặc Sorbitol. Và nếu bệnh nhân sợ đại tiện mà không ăn uống thì chúng ta phải động viên cho bệnh nhân. Hai là việc kiểm soát cơn đau. Vấn đề điều trị đau sau mổ nói chung tôi đã trình bày rất chi tiết ở video trước rồi, các bạn vui lòng xem lại và tôi có để link trong phần mô tả phía dưới. Ở đây có điểm khác biệt sau. Về mặt nguyên nhân, đau là do vết mổ trĩ hoặc có biến chứng vết mổ như là nhiễm khuẩn, sưng nề. Và đặc biệt nữa là ở mổ trĩ thì có tăng cơ thắt trong, cơ thắt trong co thắt. Và một số bác sĩ thì nhét gạt nhiều vào hậu môn. Do vậy, ngoài cái việc dùng thuốc giảm đau như tôi đã nói ở video trước rồi, thì cần phải dùng kháng sinh để giảm nề, phải chăm sóc thay băng hàng ngày, nhất là trước và sau khi đại tiện thì phải ngâm với nước ấm nóng. Sau 24 giờ bệnh nhân có thể ngồi dậy được, đi lại được, rút thông tiểu thì nên ngồi cả vào chậu nước ấm nóng pha với thuốc sát trùng. Nếu có bồn tắm thì cái việc này thực hiện dễ dàng hơn, và ngâm trước và sau đại tiện 15 phút để cho cơ thắt mềm ra. Và có thể bơm những cái thuốc chống co thắt vào hậu môn như là GTN, Trimebutin và cụ thể là Protolog, và các thuốc tê, các thuốc giảm đau như Ketorolac, Bupivacaine, hoặc là các thuốc mỡ kháng sinh như là Metronidazole. Và nên loại bỏ những cái gạt, những cái mét mà chúng ta nhét nhiều vào hậu môn trừ khi là đang có biến chứng chảy máu. 3 là chăm sóc vết mổ trĩ và chế độ đại tiện như thế nào. Một điều đặc biệt đối với trĩ hoặc rò hậu môn là ở cái vùng này vết mổ phơi nhiễm với nguồn vi khuẩn, vi trùng, đó chính là phân. Không giống như những cái vết mổ ở vị trí khác được băng, được sát khuẩn sạch sẽ, được bất động, tạo điều kiện cho vết mổ liền sớm. Vết mổ ở vùng hậu môn trực tràng luôn có phân đi qua, tạo điều kiện cho vi khuẩn phát triển hoặc cọ sát làm chảy máu vết mổ. Sau đó vết mổ vùng này cần phải có chế độ chăm sóc đặc biệt hơn. Với chế độ đại tiện thì yêu cầu đối với đại tiện sau mổ là phân phải khuôn để giống như cái nòng nhá, để giống như cái nòng chúng ta nong cái vết mổ để tránh hẹp hậu môn, và phân phải mềm, phải không cứng để tránh rách vết mổ gây chảy máu. Để đại tiện dễ dàng thì nên khuyến khích bệnh nhân ăn nhiều chất xơ, uống nhiều nước và không nên sợ đau mà nhịn đại tiện. Vì việc đại tiện có khuôn vừa đảm bảo là nóng hậu môn, tránh dính vết mổ với nhau, và là có bệnh nhân báo với chúng tôi là sau khi mổ xong thì thấy bụng trướng, kiểm tra thì bụng trướng căng, mới thấy là vết mổ dính lại làm cho hơi không thoát ra được. Hai là việc đại tiện sớm có thể kiểm soát được các biến chứng sau mổ, ví dụ như là chảy máu sớm sau mổ. Nếu có bất thường thì chúng ta xử lý ngay trong quá trình nằm viện. Nhiều bệnh nhân sợ đau nhịn đại tiện đến tận khi về nhà. Khi đi đại tiện thì phân cứng, rách vết mổ, lúc này lại hò hét nhau, dẫn nhau vào viện. Do đó trước và sau khi đại tiện 15 phút thì các bạn đều phải ngâm cái vùng hậu môn vào nước ấm nóng, có thể pha các thuốc sát trùng như là betadine. Sau đó 5 phút sau khi đại tiện nhé, tôi nhắc lại là trước đại tiện thì 15 phút và sau đại tiện thì ngâm 5 phút. Và sau khi ngâm xong thì các bạn thấm khô vết mổ,
dùng băng vô khuẩn băng lại bên trong, và bên ngoài có thể dùng băng như là băng vệ sinh của phụ nữ, hoặc là cắt một cái miếng bỉm như lòng bàn tay nhá, chúng ta lót ở bên ngoài. Vì ở cái vết mổ vị trí này thì thấm dịch rất nhiều, việc ngâm và rửa hàng ngày bằng nước ấm thuốc sát trùng này được làm cho đến khi vết mổ bắt đầu lên da non, và thông thường là kéo dài từ 15 đến 20 ngày. 4 là xử trí các biến chứng sau mổ, và ở đây là chúng ta xử lý biến chứng chảy máu. Chảy máu sau khi phẫu thuật cắt trĩ là một trong những biến chứng gây khó chịu cho cả bệnh nhân và bác sĩ phẫu thuật, và biến chứng này cũng ít xảy ra thôi, trừ những cái trường hợp đặc biệt có thể chia chảy máu sớm và chảy máu muộn sau mổ. Thế thì chảy máu sớm sau mổ hay là chảy máu kỳ đầu có thể xảy ra trong vòng 24 giờ đến 3 ngày đến 5 ngày sau mổ. Ở những bệnh nhân này có thể là nguyên nhân do cái cách xử lý bố trĩ không tốt, buộc chỉ lỏng gây tuột chỉ, hoặc là trong mổ chảy máu rỉ rả nên là đốt điện cầm máu được, nhưng sau đó phẫu thuật xong thì bệnh nhân đại tiện và vị trí đốt điện này sẽ bị bong ra, máu chảy không thành tia nhưng cứ rỉ rả liên tục. Hoặc là khi mổ chảy máu, cái việc khâu cầm máu không rõ ràng cụ thể, khâu túm lại làm cho cái hậu môn bị hẹp, và sau khi khâu xong về nhà đại tiện thì chỗ khâu túm này sẽ bị đứt rách, bong của tuột chỉ, làm cho chảy máu. Chảy máu sau mổ muộn có thể là từ 7 đến 10 ngày sau mổ, được định nghĩa là chảy máu không phải là do lỗi của kỹ thuật phẫu thuật, mà nguyên nhân gặp là do bệnh nhân đại tiện phân rắn khi đi qua vết mổ sẽ làm rách vết mổ, hoặc là gốc bỗi trĩ bị hoại tử cái gốc rụng, phân cứng làm đi qua rách cái mạch máu ở vị trí vết mổ đang liền này, hoặc là do nhiễm trùng ở vết mổ phá vỡ mạch máu gây chảy máu. Tuy vậy ở những bệnh nhân có rối loạn đông máu như bệnh nhân xơ gan mất bù, dùng thuốc chống đông do các bệnh lý kết hợp như là bệnh lý tim mạch, thì chảy máu do rối loạn đông máu có thể xảy ra sớm ngay sau mổ, cũng có thể xảy ra muộn. Loại chảy máu này thì không phụ thuộc vào các nguyên nhân kể trên, và việc điều trị thường khó khăn phức tạp, và bệnh nhân có thể chảy máu nhiều lần và hết viện này đến viện khác, và do đó cái việc giải thích trước mổ các tai biến chứng cho bệnh nhân hiểu, người nhà hiểu, chấp nhận và viết đơn xin mổ là việc hết sức quan trọng và cần phải được thực hiện nghiêm túc. Về điều trị sau khi chảy máu trị sau mổ như sau. Đối với điều trị thì chảy máu thì chúng ta có thể chia thành điều trị bảo tồn và điều trị phẫu thuật. Điều trị bảo tồn là khi chảy máu rỉ rả ít và không ảnh hưởng đến huyết động, và có thể đáp ứng với điều trị bảo tồn như là chúng ta nhét mét mỡ và kháng sinh, betadine, dùng thuốc cầm máu, dùng kháng sinh toàn thân, dùng giảm đau, giảm viêm và chống co thắt. Việc điều trị phẫu thuật được chỉ định khi huyết động không ổn định hoặc bệnh nhân có sốc mất máu, có chảy máu tươi, chảy máu thành tia ồ ạt và lượng máu chảy ra thì lớn hơn 500 ml, hoặc là mất hemoglobin là mất hơn 30 g trên decilit. Và một cái chỉ định nữa là điều trị bảo tồn không có kết quả, máu vẫn chảy rỉ rả. Việc mổ chảy máu sau phẫu thuật cắt trĩ thì nên được thực hiện cẩn thận và có van hậu môn và gây tê tủy sống, thực hiện trên phòng mổ để kiểm soát chặt chẽ cái nguồn chảy máu và xử lý rõ ràng triệt để. Chúng ta tránh xử lý ở cái nơi không có đủ điều kiện, chúng ta bộc lộ không rõ ràng, chúng ta khâu túm lại và gây hẹp hậu môn, và sau đó bệnh nhân đại tiện cái chỗ này lại rách và lại gây chảy máu. 5 là việc xử trí biến chứng hẹp hậu môn sau mổ trĩ. Hẹp hậu môn là một trong những biến chứng nghiêm trọng nhất của phẫu thuật cắt trĩ, và nó làm cho bệnh nhân khó chịu trong một thời gian dài. Biến chứng này tăng lên với số lượng bối trĩ, đặc biệt là trĩ vòng và cắt trĩ theo Whitehead. Có hai nguyên nhân cơ bản của hẹp hậu môn như sau. Do có nhiều bối trĩ nên là việc cắt càng nhiều, khâu càng nhiều thì cái chu vi hậu môn càng hẹp lại, đặc biệt là phẫu thuật cắt trĩ vòng theo Whitehead. Các bạn cứ tưởng tượng là cái chu vi hậu môn là ABCD. Nếu điểm B và điểm C khâu lại với nhau thì lúc này chu vi hậu môn sẽ chỉ còn lại là ABD.
nên đương nhiên nó sẽ bị hẹp. Số lượng búi trĩ càng nhiều thì việc cắt và khâu những cái điểm B và điểm C lại theo cái vòng chu vi càng nhiều và mức độ hẹp sẽ tăng lên. Tiếp theo là do tổn thương sẹo xơ sau mổ. Sẹo xơ làm cho cái vòng hậu môn co kéo, biến dạng và không thể co giãn bình thường, và đặc biệt là cái phẫu thuật Whitehead. Nên khi đại tiện vòng xơ thắt chặt, không co giãn khiến bệnh nhân bức bối, đau và rất khó chịu. Về mặt phân độ hẹp, nhẹ là bệnh nhân và chúng ta khám có thể là đút lọt ngón tay trỏ vào dễ dàng. Đại tiện khó chịu ít, phân vẫn đi qua được. Hẹp vừa là đút lọt ngón tay út vào nhưng không cho ngón trỏ vào được, và đại tiện khó hơn. Và hẹp khít hay là hẹp nặng, tức là không cho ngón út vào được, đại tiện rất khó khăn, phân như đầu đũa, hoặc không đại tiện được, chỉ trung tiện được. Cái việc điều trị là với hẹp nhẹ thì điều trị bảo tồn, nó có thể nong hậu môn, nong dần dần, nong tăng dần, và có trương lực cơ thắt thì phải cắt cơ thắt trong kèm theo, cắt một phần cơ thắt trong, kết hợp với bôi các thuốc tại chỗ chống co thắt như tôi đã nói ở trước, ngâm nước ấm nóng như tôi nói giới thiệu ở trên. Với hẹp khít và hẹp vừa hoặc thất bại với điều trị bảo tồn thì việc phẫu thuật là cần thiết. Việc phẫu thuật có thể rạch, cắt bỏ vòng xơ đơn thuần nếu có ít vòng xơ, hoặc là cần thiết phải chuyển vạt tạo hình hậu môn trong trường hợp phức tạp, trong trường hợp nặng. Về dự phòng, không nên cắt quá nhiều niêm mạc, để lại cầu ra niêm mạc càng nhiều càng tốt. Sau mổ cần chăm sóc vết mổ kỹ càng, bôi thuốc tại chỗ, kiểm tra sau mổ định kỳ để có biện pháp nong hậu môn càng sớm càng tốt, vì quá trình và mức độ hẹp sẽ tăng dần lên theo thời gian tương ứng với mức độ phát triển của vòng xơ sẹo. 6 là chúng ta điều trị và dự phòng cái da thừa hậu môn sau mổ. Bởi vì da thừa hậu môn vốn dĩ là một bệnh tiến phát hoặc là triệu chứng sau mổ cắt trĩ, nhưng trong bài này tôi chỉ nói đến tình trạng da thừa sau mổ cắt trĩ mà thôi. Về các giai đoạn, giai đoạn sớm sau mổ là xuất hiện những cái khối trên da xung quanh hậu môn, và đôi khi là với cơn đau dữ dội. Hơn nữa nó còn gây ra cảm giác dị vật, ngứa và tăng tiết, có khi là nhầm với các búi trĩ. Ở giai đoạn liền sẹo thì các vạt da xung quanh hậu môn dài, gây cảm giác khó chịu, có lúc sưng đau, làm cho bệnh nhân nhầm là do bệnh trĩ. Da thừa hậu môn có rất nhiều các nguyên nhân. Ở đây tôi đưa ra 2 cái nguyên nhân chính sau. Ứ động dịch ở vết mổ gây sưng nề vùng dưới da, đẩy căng vòng lên làm nhầm tưởng với trĩ phát triển sau mổ. Sau đó là do da thừa thì trùng lại trong quá trình hấp thụ vết thương, sưng tấy hoặc tụ máu. Và cái vết rạch da này khác với các cái nếp nhăn da. Tỷ lệ này tăng lên với phương pháp cắt trĩ dưới niêm mạc là Ferguson. Da bị giãn và xa nhiều ở các búi trĩ lớn, trĩ độ 4 lâu ngày, nhưng khi phẫu thuật thì cắt còn để lại nhiều, hình thành da thừa. Việc điều trị là rạch, tháo dịch tồn dư, chống viêm, dùng kháng sinh, dùng giảm nề. Nếu da thừa mất thẩm mỹ thì chúng ta sẽ tiến hành phẫu thuật cắt bỏ da thừa sau. 7 là chúng ta phải dặn dò, giáo dục hướng dẫn cho bệnh nhân dự phòng bệnh trĩ tái phát. Chúng ta cần phải tuyên truyền, dặn dò bệnh nhân về chế độ ăn, về lối sống và điều trị các bệnh kết hợp như sau. Về chế độ ăn thì ăn nhiều rau, uống nhiều nước, ăn nhiều chất xơ. Những cái chất xơ khó tiêu như măng, mít, ổi, hồng xiêm vân vân thì những người có hệ tiêu hóa yếu hoặc người già, người mất răng đặc biệt thì phải kiêng. Nếu không kiêng thì khó tiêu hóa hoặc thậm chí là bị tắc ruột. Tôi đã nói cái vấn đề này trong cái video sơ đi tắc ruột rồi. Uống nhiều nước, đảm bảo mỗi ngày là 1 đến 1,5 lít nước. Nếu việc uống nước trắng chán thì các bạn có thể uống sữa pha thêm các trà thanh nhiệt như là nhân trần, atiso vân vân. Và tránh các chất kích thích như trà xanh, cà phê, thuốc lá, rượu, nhân sâm.
đặc biệt là hồng sâm, các thức ăn gây giãn mạch như các thuốc cường dương, bổ thận âm cũng là các nguyên nhân làm cho bệnh trĩ nên trầm trọng. Có nhiều câu chuyện về thuốc cường dương bổ thận tôi sẽ kể ở những video khác nếu có dịp, và tôi đảm bảo là các bạn nếu như các bạn khá là hối tiếc nếu không nghe những câu chuyện như vậy. Và chúng ta phải giáo dục cái lối sống cho bệnh nhân là các hoạt động tăng áp lực của bụng và dồn máu lâu về vùng hậu môn trực tràng nên tránh, như là nâng tạ, đạp xe, ngồi máy tính kéo dài, việc đại tiện kéo dài, và nhất là lối sống hiện tại thì mang cả thế giới điện thoại và nhà vệ sinh đã là chuyện thường gặp. Và nếu bị táo bón phải dùng thuốc điều trị táo bón và không nên dặn kéo dài, thì cái việc bị trĩ ở những bệnh nhân này chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Chúng ta phải điều trị các bệnh kết hợp khác, ví dụ như bệnh nhân bị xơ gan, tăng áp lực tĩnh mạch cửa thì việc điều trị làm giảm áp lực tĩnh mạch cửa, điều trị xơ gan tiến triển là mấu chốt quan trọng cho dự phòng phát triển trĩ tái phát và tiến triển nặng. Và cái bài giảng của chúng ta đến đây là tạm dừng. Hẹn gặp lại các bạn ở những bài giảng tiếp theo. Thank you and see you soon.